Chào cô chú, anh chị và các bạn thân mến. Một dĩa tai heo xen kẽ hành tím nè, có dưa món cà rốt nè, ớt xiêm xanh, hấp dẫn quá trời luôn. Những cái miếng tai heo ấy nhìn nó hấp dẫn, nhìn thấy là muốn thèm ăn luôn. Trong vắt và nó giòn sần sật, cái vị chua mặn ngọt thanh thanh cùng với những cái miếng dưa món giòn ngọt đậm đà. Mà cái dưa món này ăn vô nó khác nha, nó khác với cái dưa món mà mình muối riêng á. Cảm giác nó có cái chất ở trong này á, ăn nó ngon lắm, nó đậm đà và nó thơm. Món này mà các chị đem cuốn với bánh tráng á, thì bá cháy luôn. Còn các anh mà lai rai với bia thì phải nói là cực phẩm luôn á. Món tai heo ngâm nước mắm theo cách mới á, mà em đã được chị bạn làm chủ nhà hàng ở gần nhà em đây nè, chị chia sẻ. Hôm nay em xin bật mí cho anh chị để cùng làm ăn Tết nha. Tai heo ngâm nước mắm ngày hôm nay em sẽ kết hợp cùng với lại dưa món, củ cải, cà rốt, su hào và đu đủ. 800g em đã tỉa hoa cho nó ra cái hình răng cưa nè. Một muỗng canh muối 15g. Cho muối vào đây để mình ướp chiết nó ra cái nước, giúp cho cái dưa món nó không có bị hăng, nó nhanh ăn và nó không bị hăng ha. Và em ướp ở đây là 1 tiếng. Thỉnh thoảng em sẽ đảo lên để cho nó đều ha. Em ướp muối được 30 phút rồi thì em đem ra trộn lên nhé. Ướp được 30 phút rồi, bây giờ nó mềm nè. Để thêm khoảng cỡ 30 phút nữa rồi mình đem ra mình xả lại. Em ướp muối bây giờ nó ngấu lắm rồi nè, được hơn tiếng, gần 2 tiếng luôn rồi đó. Nãy giờ lu bu rồi cũng quên đi nè. Bây giờ cái nước nó ra nhiều lắm rồi, em sẽ đem đi và rửa cho thiệt là sạch ha. Em sẽ đi nấu nước mắm để mình ngâm dưa món và tai heo nha. 300g đường thốt nốt, đường tán thốt nốt nha. Anh chị dùng đường vàng, đường nâu hay đường cắt trắng đều được ha. Em cắt nhỏ ra để mình nấu cho nó dễ nè. Dùng đường thốt nốt để mình nấu thì nó có cái độ ngọt dịu nhẹ và nó thanh anh chị nhé. Cho đường vào rồi thì em cho nước mắm vào luôn. Em dùng 300g nước mắm ngon, nước lọc 300g, một chút muối 2g, một chút bột ngọt 2g. Em để lửa vừa mình nấu cho sôi tan đường luôn. Nước mắm em nấu đã sôi rồi và đường cũng đã tan rồi ha. Bây giờ thì em nấu thêm vài phút nữa để cho nó có cái độ kẹo một tí xíu. Rồi, nấu như vậy được rồi, em tắt bếp đi nè. Giấm gạo em dùng 3 muỗng canh 45g, giúp cho nước mắm dung hòa và có cái vị thanh ngon hơn ha. Chị điều chỉnh theo khẩu vị của mình nha. Để đây đi cho nó nguội bớt xíu rồi mình mới cho ớt tỏi vô. Nước mắm nguội bớt rồi, bây giờ em cho tỏi và ớt vào. Thêm vài trái ớt xanh nữa cho đẹp. Các cái rau củ này sau khi ướp muối em rửa đi rồi lại ướp với đường. Bây giờ lấy ra để ráo và lau khô rồi nè. Cho vào đây mình chế nước mắm ướp cho nó thấm trước ha. Nước mắm nấu để nguội rồi nè. Bây giờ em sẽ cho vô ngâm dưa món. Anh chị dùng 1 phần thôi nha. Phần còn lại thì em chừa đây để khi mà em ngâm tai heo luôn nè. Em mua cái tai heo 800g, tai này hơi lớn. Đã cạo rửa sạch sẽ cùng muối và chanh rồi nè. Bây giờ thì em cuộn lại và mình cột cho nó thành cái vòng tròn như này nè. Để luộc lên cái tai heo mình cắt ra nó có cái hình tròn tròn cho nó đẹp. Anh chị lên Shopee mình tìm mua cuộn chỉ thực phẩm này nè, về mình cột rồi á, để dành cột nhiều món rất là tiện lợi. Vâng, bây giờ thì em sẽ đem tai heo này đi mình trần qua cái nước sôi rồi mới luộc. Nước sôi mạnh rồi mình thả vô nè. Đây là cái phần ngoài của cái tai em cắt ra. Cái này để cuộn hơi khó nên là em cắt riêng ra. Rồi cái nước trần này nó sôi bùng trở lại á, sôi phải sôi mạnh lên rồi mình mới gắp ra và rửa lại dùm em.
Em chuẩn bị nồi nước để luộc tai thì em cho vào đây 10 gram muối, 2 muỗng cà phê, một củ hành cho thơm nè. Anh chị có thể cho thêm vài lát gừng, và em cho thêm vào đây 2 muỗng canh giấm gạo. Hành thì sẽ giúp cho thơm, khử được cái mùi của thịt, và giấm này á nó sẽ làm cho cái tai nó trắng. Chờ cho nước sôi trở lại rồi mới tính thời gian ạ. Thì tai này em luộc 30 phút ha. 30 phút rồi lúc đó mình mới kiểm tra xem nó đã chín chưa. Khi mà cái nồi tai nó sôi trở lại thì em giảm lửa và đậy nắp vào cho nó sôi liu riu thôi, thì em luộc được 40 phút rồi này. Bây giờ gắp ra luôn ha. Cũng còn tùy vào cái tai heo ha, anh chị cứ thử thấy nó mềm là được. Rồi bây giờ em gắp ra em cho vào trong cái thau nước đá lạnh nè, để cho cái tai nó được giòn đó. Bây giờ em sẽ cắt bát mỏng ra nè. Cắt lát xong rồi bây giờ em sẽ cho vào đây 1 muỗng canh đường và 1 muỗng canh giấm gạo nè anh chị. Rồi em trộn đều, em bóp nhẹ tay thôi nha, chủ yếu là mình trộn và mình hơi massage nhẹ nhẹ để cho cái chất nhờn nó ra nè. Sạch lắm, mặc dù là em chưa có rửa lại nhưng mà nhìn nó sạch bóng à. Và mình sẽ rửa lại bằng nước đun sôi để nguội. Rửa nhiều lần cho đến khi mà không còn nhờn nữa thì mình thôi ha. Thì cái công việc này sẽ giúp cho cái món ăn nó sạch và mình để được lâu, bảo quản nó không có bị ra nhờn ra nhớt. Cái miếng tai mình cắt mỏng như thế này là đạt rồi. Rửa sạch xong rồi thì anh chị để cho nó ráo ha, khô luôn á. Bây giờ mình cho vào trong keo, mình ngâm với nước mắm luôn nè. Dưa món em muối trước như thế này rồi á, bây giờ đã thấm các cái gia vị vào đây rồi, ăn thơm giòn và nó đậm vị lắm. Cái nước của rau củ nó đã ra hết rồi, và bây giờ là thấm gia vị vào. Và một lần nữa mình lại lấy ra mình muối chung với tai heo như này á, thì anh chị yên tâm, không phải lo là nó bị hư ha, không có lo là nó mốc meo hay là nó nhớt gì hết á. Thì làm cái cách này cũng tiện, mình gắp tai heo ra mình ăn. Trong đây có kèm cả dưa món như cà rốt, củ cải rồi hành tím nữa, thì nó sẽ thú vị hơn nè, ăn không có ngán. Sắp dưa món và tai heo vào trong keo rồi á, anh chị nén cho chặt dùm em, rồi mình chế cho ngập nước mắm lên trên luôn nha. Hũ tai heo ngâm nước mắm theo cách mới của em á, bây giờ nhìn nó rất là ngấu rồi nè. Bây giờ thì em sẽ lấy ra để thưởng thức nha. Món tai heo ngâm nước mắm của em bây giờ nó thấm đậm nè, nhìn ngấu rất là ngon luôn. Dưa món nó mình cho vào đây ngâm chung với tai heo á, bây giờ ăn nó giòn rụm luôn à. Và khi mà ăn như vậy á thì nó không có ngán. Những cái miếng tai heo á nhìn nó hấp dẫn, nhìn thấy là muốn thèm ăn luôn. Trong vắt và nó giòn sần sật, cái vị chua mặn ngọt thanh thanh cùng với những cái miếng dưa món giòn ngọt đậm đà. Mà cái dưa món này ăn vô nó khác nha, nó khác với cái dưa món mà mình muối riêng á, cảm giác nó có cái chất ở trong này á, ăn nó ngon lắm, nó đậm đà và nó thơm. Món này mà các chị đem cuốn với bánh tráng á, thì bá cháy luôn, còn các anh mà lai rai với bia thì phải nói là cực phẩm luôn á. Một dĩa tai heo xen kẽ hành tím nè, có dưa món cà rốt nè, ớt xiêm xanh, hấp dẫn quá trời luôn. Hy vọng là làm cái món ăn theo cách mới này của em á, thì anh chị sẽ được nhiều người ăn khen ngon. Chúc cho anh chị thành công nha. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong những video lần sau. Khi mà làm món này thì anh chị phải muối dưa món trước đi, rồi sau đó mình mới đưa ra mình kết hợp chung với tai heo thì mình bảo quản được lâu
nó không có bị hư. Và mình làm như vậy thì nó không có bị nhớt, cũng giống như là tai heo em đã bóp với lại đường và giấm mà mình rửa sạch sẽ rồi. Thì bây giờ cái miếng tai heo nó rất là trong, nó trong mà nó không có bị nhờn, bị nhớt gì hết. Cái này thì mình để được rất là lâu ha. Nếu mà anh chị mà ăn trong 3 ngày Tết thì mình cứ để ở nhiệt độ bình thường thôi, ở ngoài phòng chỗ nơi thoáng mát là được rồi. Còn nếu mà mình để lâu hơn thì nên bảo quản ở trong ngăn mát tủ lạnh dùm em, vì mình không có cái chất bảo quản á.